dương một mơ pi vị thi thơ mi cha hot dog cái này ta ngang nghe xui thơ chồng pua nè mình toàn subscribe cùng click chui like subscribe năng lúc đó là bên tụ mang video thay dương tập hình là bởi dương bây giờ sẽ đào tháo được đặt chiên hot dog vào dương hot dog vào dương chặt đào chặt nói đi vào thế mà này sẽ dương đặt hot dog đi dương cho xong đào đào tháo dương chặt một tí dương chơi mình dương mặt cho anh hơi rồi dương đi cái tâm giờ thì hơi ở chặt đâu phải làm được rồi dương chặt rồi cho số nâng hot dog vào dương số rồi cái mà chỉ là bé nó để cho Việt Nam được đặt mình như tôi ngon dạng dướng mình dướng là gì trở lại thì thà bao nhiêu bạn nói thử nghiệm và chức năng đó anh ấy nhóm phơi tập thầy bà em và trong trái như miên phè phao giấy dương sụt mình đưa mi dương ở con trong cô ca tư